Xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng nay, ngày 13 tháng 04 năm 2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con bản tin phân tích nhanh thị trường hồ tiêu với góc nhìn chuyên sâu, nhằm giúp bà con nắm bắt kịp thời xu hướng giá cả trước khi đưa ra quyết định bán hàng hợp lý. Trong những ngày gần đây, thị trường hồ tiêu trong nước đang phát đi tín hiệu tích cực khi giá bắt đầu có dấu hiệu phục hồi sau giai đoạn điều chỉnh ngắn. Điều đáng chú ý là đà tăng này vẫn được duy trì ngay trong thời điểm cuối tuần, giai đoạn mà thông thường giao dịch có xu hướng chững lại. Dưới góc độ chuyên gia, diễn biến này cho thấy lực cầu trên thị trường đang dần cải thiện, một số doanh nghiệp thu mua và đại lý đã bắt đầu điều chỉnh giá tăng nhẹ, phản ánh nhu cầu gom hàng đang quay trở lại, đặc biệt để chuẩn bị cho các đơn hàng xuất khẩu trong thời gian tới. Ở chiều ngược lại, thị trường thế giới hiện vẫn đang trong trạng thái ổn định, chưa ghi nhận biến động mới trong những phiên đầu tuần. Nguyên nhân chủ yếu do các doanh nghiệp xuất khẩu vẫn đang trong giai đoạn quan sát, chưa đưa ra mức giá điều chỉnh mới sau kỳ nghỉ cuối tuần. Tuy nhiên, việc giá quốc tế duy trì ở mức cao, đặc biệt tại các thị trường trọng điểm như Malaysia, đang đóng vai trò là nền tảng hỗ trợ quan trọng cho giá tiêu trong nước. Điều này cho thấy cán cân cung cầu toàn cầu vẫn chưa có sự thay đổi theo hướng dư cung rõ rệt. Về yếu tố cung, dù nguồn hàng từ vụ mới đã bắt đầu được đưa ra thị trường, nhưng chưa tạo áp lực lớn lên giá, lượng hàng bán ra vẫn ở mức vừa phải, cho thấy tâm lý người trồng tiêu đang có xu hướng giữ hàng chờ giá tốt hơn thay vì bán ra ồ ạt như trước. Nhìn tổng thể, thị trường hồ tiêu hiện đang bước vào giai đoạn phục hồi mang tính kỹ thuật, kết hợp với sự cải thiện dần của yếu tố cầu thực tế. Đây là tín hiệu cho thấy thị trường đang dần ổn định trở lại sau những biến động trước đó. Trong ngắn hạn, nếu nhu cầu thu mua tiếp tục được duy trì và thị trường xuất khẩu không xuất hiện biến động tiêu cực, giá hồ tiêu hoàn toàn có khả năng tiếp tục nhích lên. Tuy nhiên, đà tăng có thể diễn ra theo hướng chậm và chắc, thay vì tăng nóng như các giai đoạn trước. Bà con cần đặc biệt theo dõi sát diễn biến thị trường trong những ngày tới, nhất là khi các doanh nghiệp xuất khẩu bắt đầu công bố mức giá giao dịch mới. Đây sẽ là tín hiệu quan trọng để xác định xu hướng rõ ràng hơn của thị trường. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Thị trường thế giới. Giá hồ tiêu thế giới chưa có biến động mới, duy trì ổn định đầu tuần. Tiêu đen Indonesia, 7.074 đô la một tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.320 đô la một tấn. Tiêu đen Brazil, 6.150 đô la một tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.300 đô la một tấn. Tiêu trắng Malaysia, 12.200 đô la một tấn. Mặt bằng giá quốc tế vẫn duy trì ở mức cao, đặc biệt tại Malaysia. Giá hồ tiêu xuất khẩu Việt Nam. Tiêu đen 500G trên lít, 6.100 đô la một tấn. Tiêu đen 550G trên lít, 6.000 đô la một tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la một tấn. Giá xuất khẩu đi ngang, chưa có điều chỉnh mới trong đầu tuần. Thị trường hồ tiêu trong nước. Giá tiêu tiếp tục phục hồi nhẹ, xu hướng tăng trở lại sau cuối tuần. Đắk Lắk, 139.000 đến 140.500 đồng một ký. Đắk Nông, 138.500 đến 140.000 đồng một ký. Gia Lai, 138.000 đến 139.500 đồng một ký. Phú Yên, 138.000 đến 139.500 đồng một ký. Kon Tum, 138.000 đến 139.500 đồng một ký. Đồng Nai, 140.000 đến 141.000 đồng một ký. Lâm Đồng, 140.000 đến 141.000 đồng một ký. Bình Phước, 140.000 đến 141.000 đồng một ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 141.000 đồng một ký. Phú Quốc, 138.000 đồng một ký. Bình Dương, 141.000 đồng một ký. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường hồ tiêu trong những ngày gần đây đang ghi nhận những tín hiệu phục hồi tương đối rõ nét sau giai đoạn điều chỉnh ngắn. Mặt bằng giá nội địa đã bắt đầu nhích lên trở lại trong khoảng 1 đến 2 ngày gần đây, cho thấy lực cầu thực tế đang có dấu hiệu cải thiện. Đáng chú ý, một số kho thu mua và đại lý đã chủ động điều chỉnh giá tăng từ chiều hôm qua, phản ánh nhu cầu gom hàng đang quay trở lại trên thị trường. Diễn biến này diễn ra ngay trong thời điểm đầu tuần, giai đoạn thường mang tính thăm dò, càng củng cố thêm tín hiệu tích cực về tâm lý giao dịch. Ở chiều ngược lại, khối doanh nghiệp xuất khẩu hiện vẫn chưa công bố mức giá mới, cho thấy thị trường quốc tế đang trong trạng thái quan sát và chờ thêm tín hiệu rõ ràng hơn về cung cầu. Tuy nhiên, việc mặt bằng giá thế giới vẫn duy trì ở vùng cao tiếp tục đóng vai trò là trụ đỡ quan trọng, giúp hạn chế áp lực giảm đối với giá nội địa. Tổng thể, thị trường đang vận động theo hướng hồi phục có kiểm soát,
Với sự cải thiện dần của lực mua nhưng chưa xuất hiện các yếu tố đột biến, trong ngắn hạn, nhiều khả năng giá hồ tiêu sẽ tiếp tục xu hướng tăng nhẹ hoặc dao động ổn định trong biên độ hẹp, trước khi hình thành xu hướng rõ ràng hơn khi các tín hiệu từ thị trường xuất khẩu được xác lập. Trên đây là phần phân tích và nhận định nhanh thị trường hồ tiêu sáng ngày 13 tháng 04 năm 2026 dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp. Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp bà con có thêm cơ sở tham khảo, từ đó chủ động hơn trong kế hoạch bán hàng và sản xuất. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật giá nông sản mỗi ngày, nhanh chóng và sát thực tế nhất để bà con tiện theo dõi. Nếu thấy thông tin hữu ích, bà con đừng quên ủng hộ kênh bằng một lượt like, đăng ký và chia sẻ để lan tỏa đến nhiều người hơn.